chương trình hãy chọn nha em. Chứ không chào đỏ ba chứ nào. Ba em nó ba. Ba em là ba. Ê mọi người chơi. Quỷ đỏ lên. Hãy cho chúng tôi lấy vé của sản phẩm này. Không, bạn hãy nói đi. Bạn nói bao nhiêu? Bao nhiêu? Đơn chừng được. Mặt đĩa nào có nào. Giá đẹp đi. Giá cuối cùng nha. Trong má cái dầu này chỉ giá 15.000 Việt Nam đồng. Trời ơi, dầu gì mắc chứ hả? Đúng rồi, dầu nhặt mà. Khách hàng. Người chơi quất đi bò. Người chơi đi bò. Không dám đối mặt. Tôi chào. Trời ơi, cái chỗ ở đây. Quý vậy, nhân viên nó xưng lộn chọn. Tí là kể nhân viên mắc cười. Nào à. Sao mà vậy đây? Đây là một bàn tay. Tức son chứ mà vẫn chỉ có một bàn tay. Tụi nó không cái mặt ra là